2023. Nằm trong chuỗi chiến dịch hè năm 2023, Đoàn Thanh niên Thị trấn Liên Hương vừa tổ chức hội thi tiếng hát thanh niên tình nguyện hè lần thứ 7 năm 2023. Hội thi tiếng hát thanh niên tình nguyện hè thu hút sự tham gia của 4 đội với 16 tiết mục văn nghệ đặc sắc. Các bài hát ca ngợi Đảng quang vinh, Bác Hồ kính yêu, ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi đoàn thanh niên, thể hiện khát vọng của tuổi trẻ trong việc xây dựng quê hương đất nước đã được các đội thể hiện thành công, thu hút đông đảo khán giả đến xem và cổ vũ. Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao 10 giải thưởng cho từng thể loại hát, múa và nhảy. Hội thi tiếng hát thanh niên tình nguyện hè là hoạt động được Đoàn Thị trấn Liên Hương tổ chức hàng năm. Đây là dịp để các bạn đoàn viên thanh niên, học sinh được giao lưu học hỏi kinh nghiệm, tạo sân chơi bổ ích, nâng cao đời sống tinh thần cho thanh niên, đồng thời thể hiện quyết tâm của thế hệ trẻ thị trấn trong công cuộc xây dựng thị trấn văn minh, giàu đẹp.